Và lúc đấy thì mới biết là làm nhà thiết kế thì cũng mệt phết. Cái kiểu năng lượng lúc đấy nó rất là khác ấy. Và lúc đó mình cũng cảm giác là ôi cái này làm được thôi. Ngày nào mình cũng nghĩ đến cái show thời trang đấy, đi đến những cái chợ vải, rồi những cái chỗ bán vải với lăn lê bò tòa trên đấy. Hello, have you seen? Chắc bạn nào mà follow mình trên Instagram hay Facebook thì chắc cũng biết là dạo gần đây mình trên story mình có hay up, repost mọi người up một cái tấm thiệp như thế này, đúng không? Và lúc đó thì mình cũng chưa có một lời giải thích chính thức nào về cái tấm thiệp này có ý nghĩa là gì. Và hôm nay thì mình cũng sẽ quyết định tâm sự và chia sẻ với mọi người luôn là ngày 30 tháng 12 sắp tới đây thì mình sẽ tổ chức một show thời trang runway ra mắt brand thời trang của mình. Và dự án này thì mình đã cũng rất là lâu rồi, nhưng mà hôm nay thì gần đến ngày show rồi mình mới quyết định ngồi đây chia sẻ tâm sự và nói hết về cái show thời trang của mình. Kế hoạch của mình cho năm 2018 là sẽ có một cái web series này, nhưng mà khi mà mình làm mãi kịch bản cả nửa năm 2018, đến lúc mà tưởng kiểu chuẩn bị casting diễn viên rồi quay đến nơi rồi nhưng nó cũng bị kiểu đổ bể. Rồi sau đó mình sẽ đổi sang plan B, quay phim ngắn, và cũng mọi thứ cũng gần đến xong rồi, chỉ đợi đến kiểu ngày quay là xong thôi thì cũng bể luôn, không hiểu sao. Tự nhiên rồi đến cái tháng 12 cuối năm 2018 đấy rồi, và mình kiểu ngồi ngẫm nghĩ lại và mình nghĩ là hay là kiểu làm phim lúc đó chưa phải là duyên đối với mình, kiểu ngồi kiểu chất vấn lại bản thân, nhưng mà thời trang mới là cái mà mình kiểu đam mê bấy lâu nay mà, tại sao mình không thực hiện cái đam mê đấy trước mà mình cứ cố gắng làm mấy cái kia làm gì khi nó chưa phải là thế mạnh thực sự của mình thì sao. Và biết đâu là cái sự đổ bể của cái việc làm phim đấy nó có lợi cho mình lúc đó, là để mình nhận ra là cái đấy chưa đến lúc, và mình cứ phải nhìn lại cái đam mê của mình lúc đó thực sự là gì, đó là thời trang. Và tự nhiên lúc đấy vào cái tháng 12 năm đấy mình nghĩ là có thể đến lúc là mình đã nên ra mắt cái brand thời trang của mình rồi, và ra mắt đó bằng cách nào. Và lúc đó thì mình tự nhiên nghĩ ra là hay là mình làm show thời trang đi. Thế là mình bắt đầu nhen nhóm ý tưởng làm show thời trang. Nhưng mà thực sự cái lúc mà mình nghĩ ra là làm show thời trang thì mình mới nghĩ thế thôi, và mình mới tưởng tượng là mình muốn gì và sẽ làm gì, kiểu nó rất là mông lung, nó sẽ chỉ là một cái bản vẽ phác thảo kiểu bút chì thôi chứ nó không kiểu chi tiết đâu. Tại vì lúc đó mình nghĩ là mình sẽ làm show thời trang, nhưng thực sự bên trong mình thì mình cũng nghĩ là chắc gì mình đã làm được show thời trang. Nhưng mà mình cứ suy nghĩ, mình cứ nghĩ nó đến nó mỗi ngày, ngày nào mình cũng nghĩ tưởng tượng dần ra mình vẽ lên cái bản thảo đó càng ngày càng một sắc nét hơn. Lúc đầu thì nó chỉ là kiểu bút chì thôi, nhưng sau đó mình sẽ kiểu bắt đầu tô màu nó lên, rồi kiểu mình sẽ tham khảo rất là nhiều người, hỏi ý kiến mọi người, anh chị em bạn bè và ekip, rồi cùng mọi người giúp mình tô đậm cái bức tranh ở trên nữa, và nó tô đậm bằng cách in vào đầu mình mỗi ngày. Và ngày nào mình cũng nghĩ đến cái show thời trang đấy. Đó là tháng 12, và cái công cuộc mà mình tô đậm lên cái bản vẽ đó và để bản vẽ đó thành hiện thực vào cái tháng 12 năm nay thì nó cũng trải qua rất là nhiều điều, và rất là nhiều cái phải gọi là khó khăn mà mình cũng không nghĩ là mình sẽ kiểu gặp phải như thế. Từ cái ngày mình nghĩ ra là mình làm show cho đến cái ngày mà mình bắt đầu đi mua vải và bắt đầu sắm tay áo lên thực sự là làm show thì nó cũng phải mất đến 4 tháng. 5 tháng, nghĩa là đến tháng 5 thì mình mới thực sự bắt đầu đi mua vải và bắt đầu làm những cái bộ đồ đầu tiên trong bộ sưu tập của mình. Cái 5 tháng đấy có nghĩa là cái 5 tháng mà mình phải cũng nghĩ đi nghĩ lại là mình có chắc chắn là mình sẽ làm show không, hay là chỉ là một cái niềm đam mê bộc phát lên như là kiểu việc làm phim thôi thì nó cũng sẽ đổ bể như là hai cái dự án phim ngắn vừa rồi của mình trong 2018. Và trong khoảng thời gian đấy mình cũng bắt đầu kiểu ngồi suy nghĩ ở nhà rất nhiều là mình đã đủ sức để làm cái này chưa. Và show thì nghe nó đơn giản thôi, nhưng thực sự thì nó không đơn giản chút nào, nó cũng rất là nhiều việc. Và ngoài ra thì trong cái khoảng thời gian đấy mình cũng phải đi tìm tòi kiểu thêm ekip và thêm mọi người có thể giúp đỡ mình thành hiện thực cái bộ sưu tập này. Và vậy là tháng 5 mình bắt đầu mua vải. Và lần đầu tiên mình đi đến những cái chợ vải, rồi những cái chỗ bán vải với lăn lê bò tòa trên đấy để kiểu tìm được những mảnh vải mình yêu thích và tìm được những mảnh vải mà nó đúng với tinh thần bộ sưu tập của mình, đúng với tinh thần của mình. Và lúc đấy thì mới biết là làm nhà thiết kế thì cũng mệt phết.
Và nói chung là nó cũng là một trải nghiệm rất là hay trong cuộc đời của mình. Nói chung là nó là một cái gì đấy rất là mới, và mình là một người rất thích trải nghiệm. Thế nên là khi mà mình bắt đầu thử sức với công việc là nhà thiết kế như thế này, và đặc biệt là mình cảm nhận được đây mới đúng là cái đam mê của mình, thì khi đó mình làm rất là hứng khởi. Đúng là nó kiểu khác hẳn với cái lúc mà mình ngồi suy nghĩ kịch bản để làm phim. Cái kiểu năng lượng lúc đấy nó rất là khác ấy. Và lúc đó mình cũng cảm giác là ôi, cái này làm được thôi, không bị đổ bể như là cái làm phim đâu. Và để chuẩn bị cho 30 bộ quần áo đầu tiên trong cái bộ sưu tập runway của mình, thì mình muốn là nó phải kiểu có những cái màu sắc nhìn trông giống mình nhất, có những cái style mà nhìn trông quyến xin nhất, và nó phải có một cái gì đấy âm hưởng cái tuổi trẻ nhất. Thế là có những ngày ngoài việc đi mua vải, chọn phụ kiện ra, rồi ngồi họp với team, họp với ekip, rồi cả những ngày mà làm cái đồ đấy xong rồi nhưng mà thấy ui, trông nó đơn giản quá, thế nên là lại lặn lội đi mua một cái sơn xịt để kiểu xịt lên để cho nó nhìn thế nào trông nó kiểu crazy hơn, và nhìn nó trông nó kiểu điên điên hơn, và trông nó kiểu trẻ trung hơn nữa. Rồi có cả những ngày mà mình ngồi vẽ một cái tấm vải to như thế này và vẽ từng chi tiết một để cho kín hết cái mảnh vải trắng đấy, thì sau đó mình dùng cái mảnh vải đó để làm nên những cái bộ quần áo trong cái bộ sưu tập sắp tới. Và thực sự đó là những cái trải nghiệm rất là hay trong cái chặng đường mà làm cái fashion show của mình thành hiện thực. Nhưng mà cũng phải tâm sự một chút là năm 2019 vừa rồi, ngoài mấy tháng đầu tiên mà mình tự chất vấn bản thân ra là mình có làm được cái show không, thì mình cũng phải có thêm một đợt nữa chất vấn lại bản thân một lần nữa một cách kiểu sâu lắng hơn, là mình có thật sự đủ khả năng làm cái fashion show này không. Tại sao lại có cái việc mà mình chất vấn lần 2 như vậy? Tại vì đúng là một năm vừa rồi không kiểu quá là trôi chảy với mình cũng phải gặp rất là nhiều khó khăn. Khó khăn đầu tiên phải nói là đến áp lực về tâm lý. Tại vì nếu mà kiểu xung quanh bạn bè cuộc sống của mình mà đều rất là ok, vui vẻ, thì mình cũng sẽ có tâm trạng rất là tốt để có thể hoàn thiện cái ước mơ của mình nhanh hơn. Nhưng mà trong thời gian vừa qua, mình cũng đã bị kiểu tạm dừng một số mối quan hệ mà cũng rất là quan trọng đối với cuộc sống của mình. Thế nên là mình cũng hơi suy sụp. Thế nên là nó đã bị kiểu gián đoạn ra một thời gian một chút lâu hơn để mình kiểu có thể kiểu recover lại cái cảm xúc của mình, để mình có thể toàn tâm toàn ý hơn vào cái bộ sưu tập lần này cũng như là cái brand thời trang của mình hơn. Rồi sau đó đến cái khoảng thời gian tầm tháng 6, tháng 7, nó cũng là một thời gian rất là kiểu, đấy là tháng cô hồn ấy mọi người. Thì nó đúng là một cái tháng cô hồn đối với mình luôn. Và lúc đầu khi mà mình làm cái brand thời trang này, mình định làm là có 2 người. Tại vì thực sự thì kinh doanh không phải là kiểu thế mạnh của mình, và mình nghĩ là phải có thêm một người nữa thì mình mới có thể tự tin và vận hành cái brand này. Nhưng mà vào cái tháng 7 cô hồn vừa rồi thì mình đã tạm dừng làm việc với người đó. Lúc đấy thì mình cũng suy sụp không kém cái việc mà mình từ bỏ các mối quan hệ kia. Mình lại nghĩ là ôi, thì có khi nào bây giờ mình không làm với người ta nữa thì mình không làm được cái brand thời trang của mình không, mình không làm được cái fashion show như là mình đã tính không. Rồi có khi nào mà cái năm 2019 này mình cũng không làm được cái việc gì cả như cái năm 2018 không. Rồi có khi nào là đây là sự lựa chọn sai của mình không. Thực sự thì mình là một người rất tích cực, và mình luôn cố gắng kiểu như là làm thế nào để có thể kiểu lan tỏa cái năng lượng tích cực này trong mọi người xung quanh. Nhưng cái thời gian đó mình hơi bị tiêu cực thực sự luôn, là kiểu mình đã có những lúc mình kiểu ở nhà và kiểu đau đầu và suy nghĩ, rồi đương nhiên cũng phải có nước mắt chứ các bạn, và nghĩ là kiểu nghĩ rất là nhiều về cái việc này, và cũng cảm thấy kiểu một chút thất vọng với bản thân là thôi chắc là mình kiểu không làm được rồi. Nói chung là khó khăn quá, mình không làm được rồi, mình không thể vượt qua rồi. Vậy là 2019 này cũng như 2018 mình không làm được cái gì cả. Nhưng mà sau đó, tại vì mình là một người tích cực và mình đã bắt đầu quyết định thay đổi từ cái suy nghĩ của mình. Mình đã nghĩ lại là cái này, cái niềm đam mê thời trang này của mình nó lớn mạnh đến như thế cơ mà. Mình đã nghĩ về cái fashion show này nhiều đấy cơ mà. Mình đã vẽ cái bản thảo đấy gần xong rồi, mà tại sao mình như thế này mình lại bỏ cuộc ư? Chỉ vì những cái khó khăn như thế thì tại sao mình lại kiểu vứt bỏ hết ư?
mình kiểu không thể như thế được. Chung là mình bắt đầu thay đổi suy nghĩ, mình nói chuyện với mẹ, nói chuyện với chị quản lý, nói chuyện với bạn bè. Và sau đó mình đã kiểu refresh lại bản thân và mình quyết định là mình sẽ làm cái brand thời trang này một mình. Nó là brand thời trang của mình và mình sẽ làm được hết, không có gì khó khăn cả. Và lúc đó mình cũng bắt đầu kiểu cày nhiều hơn, mình đã kiểu làm việc kiểu nhiều hơn để cảm thấy có thể tự tin, có thể làm được cái fashion show này và có thể ra mắt được cái brand này. Và cuối cùng thì 2022 tới đây mình sẽ làm fashion show các bạn ơi. Và qua cái năm 2019 vừa rồi thì mình công nhận là mình cũng lớn lên được nhiều chút, trưởng thành hơn một chút về những suy nghĩ và những cái cách nhìn khác trong cuộc sống. Và mình cũng cảm thấy là đúng là nếu chỉ cần cái suy nghĩ của mình á, cái suy nghĩ của mình mà nghĩ về cái tương lai của mình, nghĩ về những cái gì mà mình muốn thực hiện nó càng rõ ràng và nó càng kiểu chính xác, chi tiết đến đâu thì cái điều đấy nó sẽ thành hiện thực và nó sẽ đến với bạn. Ví dụ như là mình đã nghĩ về cái show của mình quá nhiều, thế nên là hôm nay mình đã cầm cái tấm thiệp này trên tay để mời các bạn đến dự fashion show của mình đây. Và mình cũng muốn có một cái mini game nho nhỏ dành cho các bạn sinner. Chính là mình sẽ dành ra 5 cặp vé, đó chính là 10 vé đến dự fashion show của mình vào ngày 30 tháng 12 tại My House Hotel 135 Ngô Thị Nhậm, quận 3. Nhưng mà mình sẽ có một cái mini game nho nhỏ, đó chính là các bạn hãy share lại cái clip này, video này lên Facebook của các bạn và comment ở bên dưới Facebook của mình một số bất kỳ từ 111 đến 999 và tag một người bạn mà bạn muốn đi cùng để đến xem fashion show. Và mình sẽ tặng ra 5 cặp vé này dành cho mọi người. Và hẹn gặp lại các bạn vào ngày 30 tháng 12 nhá. See you!